Chào các bạn, hôm nay chúng ta đi đến một cái chuyên đề, đó là tìm số nguyên tố để nó hỗ trợ cho chúng ta trong quá trình giải bài tập nha. Rồi, như vậy số nguyên tố là cái gì? Bây giờ mình xuất phát từ cái định nghĩa nè ha. Định nghĩa số nguyên tố nha. Số nguyên tố là gì? Số nguyên tố là con số tự nhiên, nó là con số tự nhiên lớn hơn 1 nha, và chỉ có đúng 2 ước thôi, và là chỉ có 2 ước. Đó là gì? 1 và chính nó. Còn lại thì sao? Những con số khác là điều mình gọi sao? Là hợp số nha. Ví dụ mình có con số gì? 2 nè, 3 nè, 5 nè, 7 nè, 11 nè, vân vân nha. Đây là gì? Những con số nguyên tố nha. Như vậy sao? Số 0 có phải là số nguyên tố không? Sao? Số 0 không phải là số nguyên tố nha. Bởi vì không á là nó chia số nào cũng được hết trơn á. Nó muốn chia ai nó chia, kết quả là nó đều bằng không hết nha. Rồi, con số 1 có phải số nguyên tố không? Số 1 sao các bạn? Nó cũng không phải là cái số nguyên tố. Rồi mình sao? Bây giờ sao? Trong chương trình mình học á là sao? Mình tìm số nguyên tố, tìm một số nè, để xem có phải là số nguyên tố hay không. Không nha. Thì sao? Để xem số có phải nguyên tố không á thì mình có những cách sau đây. Ca bảng nha. Ca bảng nha. Bây giờ trường hợp sao các bạn? Nếu á, mình không có bảng là sao? Bây giờ trường hợp sao là không có bảng, không có bảng thì sao? Thì mình phải có cách để mình xác định coi nó có phải số nguyên tố hay không. Đối với những con số đơn giản nha, còn con số phức tạp mình làm vẫn được nhưng mà sao? Nó lâu. Thường trong chương trình mình á, con mình sẽ có những con số mình sao? Nó căn bản nha. Còn số phức tạp thì có thể sau này các bạn sẽ gặp nha. Rồi, bây giờ là cái cách tìm sao? Đây, cái đầu tiến hành thử cái cách tìm số đó có phải nguyên tố hay không nha. Thì cái cách mà chúng ta thường làm á, mình gọi một cái tên, đó là cái gì? Mình gọi là cái quy tắc. Cái gì các bạn? Căn bậc ha. Là quy tắc đó. Thì cái quy tắc này nó là sao? Bây giờ các bạn để tìm một con số anh nào đó, nó có phải là nguyên tố hay không nè? Nguyên tố hay không nha. Thì các bạn sao? Các bạn phải tìm ra một cái số k nào đó, đúng không? Sao cho nè? Sao cho cái con số khi mà mình k bình phương á, nó phải nhỏ hơn bằng n ha. Hoặc là sao? Hoặc là sao? Cái giá trị k này nè, nó phải gần bằng với lại sao? Căn của n nha. Rồi, đây là bước thứ nhất nha. Bước thứ hai đó là sao các bạn? Bước thứ hai thì mình sao? Mình liệt kê tất cả các số nguyên tố, mình liệt kê ra tất cả các số nguyên tố. Số nguyên tố B là đây ha, mà nó nhỏ hơn hoặc là bằng ha. Rồi cái bước tiếp tục nữa là sao các bạn? Là bây giờ mình thử chia, mình tiến hành mình thử nè, thử chia sao? N cho cái số gì đó bạn? Cái số B ha. Nếu mà sao? Trường hợp này á, mình sẽ ra cái này trường hợp nào á, nếu n mà không chia hết cho bất cứ cái nào hết, nếu mà anh là lúc đó là sao? Mình không chia hết nè, không chia hết cho B, mình sẽ suy ra anh là số nguyên tố
Trường hợp thứ hai, nếu mà anh là lúc đó là sao? Mình chia hết, nó chia hết cho ít nhất một cái giá trị nào đó nha, tức là ít nhất một số b nào đó, một số b, thì mình suy ra sao? Anh là lúc đó là sao bạn? Nó là hộp số nha. Anh là hộp số ha. Đó là cái cách để mà mình tìm ra một số nào đó nó có phải là số nguyên tố hay không. Rồi bây giờ mình qua một cái ví dụ là mình coi con số là 211 có phải là số nguyên tố hay không. Không nha. 211 thì các bạn thấy sao đây? Bây giờ đó bạn thấy nè, 14 bình phương á, thì nó bằng bao nhiêu? 14 bình phương lên 44 16 nó sẽ ra là 196 nha. Rồi mình lại có tiếp là gì? 15 bình phương thì nó bằng là 225. Như vậy từ đây mình suy ra cái gì đây các bạn? 196 nè. 196 nó nhỏ hơn 211 và nó nhỏ hơn 225. Như vậy ở đây mình suy ra cái gì đây? Như vậy mình sẽ lấy gì? Lấy 211 là chia cho các số nguyên tố nhỏ hơn bằng bao nhiêu bạn? 196 nó tức là 14, nhỏ hơn bằng 14. Như vậy các số nguyên tố nhỏ hơn bằng 14 mình sẽ có lại gì đây? Nó là 2 3 5 7 11 13. Rồi hết rồi, nhỏ bằng 14 không ta? Con số 2 mình sẽ bỏ đi, bởi vì 2 là gì? 2 là số nguyên tố chẵn duy nhất nha, bởi mình loại trường hợp này ra rồi. Rồi bây giờ mình dùng các dấu hiệu chia hết. Dùng các dấu hiệu chia hết để kiểm tra. Dấu hiệu chia hết á thì các bạn coi là video trước nha, nếu mà các bạn quên nha. Rồi bây giờ dấu hiệu chia hết, bây giờ trường hợp chia cho 3, con lấy con số là 211 là mình tiến hành chia cho 3, mình thấy sao? Tổng nó bằng 4, không chia cho 3 được, cho nên loại trường hợp này đi nha. Chia cho 5, chữ số cuối nó pha 0 hoặc 5, 0 hoặc 5 đó. Trường hợp chia cho 7 sao? Chia cho 7 mình lấy con chữ số cuối, trường hợp chia cho 7 nè, mình lấy chữ số cuối của nó là 1, nhân cho mấy bạn? Nhân cho 2 nha. Rồi sau đó các bạn làm sao? Các bạn sẽ lấy cái phần còn lại của nó là 21 nè, mình sẽ lấy nè 21 nè, mình trừ cho kết quả này là 2 nữa bằng 9. 19 kiểm tra nó không chia hết cho 7 nha. Như vậy thì sao? Trường hợp số 7 loại luôn. Bây giờ trường hợp 11 kiểm tra như thế nào? Với trường hợp 11 á thì các bạn lấy sao? Lấy tổng của các chữ số ở hàng lẻ từ phải qua ha. Hàng lẻ, đây hàng lẻ. Mình sẽ có là gì đây? Hàng lẻ là 1 cộng cho 2 nè, bằng 3 nè. Mình trừ cho sao bạn? Tổng các chữ số ở hàng chẵn của nó chỉ có 1 thôi. Vậy mình tiến hành là sao? Là 3 trừ cho 1 bằng 2 nè. 2 không chia hết cho 11, như vậy sao? 211 không chia hết cho 11. Có trường hợp này ra nha. Rồi bây giờ tới con số 13. Chia cho 13. Thì 13 các bạn làm sao? Mình lấy cái chữ số cuối của nó đó, chữ số cuối của nó là 1, mình tiến hành nhân cho 4 ha, sau đó mình cộng với sao? Cộng với các phần còn lại của nó, cộng phần lại là 21 nè. Rồi 4 cộng 21 bằng 25. Mình kiểm tra coi 25 có chia hết cho 13 không? Không chia hết, như vậy thì mình bỏ cái trường hợp này luôn nha. Như vậy thì sao? Mình khẳng định thế nào các bạn? Như vậy để kiểm tra nè, rồi ta thấy nè, ta thấy gì đây? Lúc đó mình khẳng định là gì? Số
211 chính là số nguyên tố. Bởi vì sao? Số 211 nó chỉ chia hết cho 1 và cho 9 thôi ha. Rồi ở đây chúng ta mở rộng ra chút xíu thì chúng ta sẽ có được cái gì đây? Tức là sao? Một số cái tính chất của số nguyên tố. Số tính chất của nó. Thì mình có những tính chất gì đặc trưng đó thôi. Tức là số 2 là gì? Số nguyên tố chẳng duy nhất. Cái tính chất thứ hai, ngoại trừ các con số gì? Số 2 và 5 nè. Tức là ngoại trừ số 2, 5 thì mọi số nguyên tố có số tận cùng là nó đều có chữ số tận cùng. Là bao nhiêu bạn? 1, 3, 7 hoặc là 9. Nhưng các bạn nha, các số nè có số tận cùng là 1, 3, 7, 9. Chưa chắc nha các bạn, chưa chắc là số nguyên tố này. Đó, các bạn lưu ý cái này nha, để mà mình thấy mấy con số mà cái số tận cùng đó bạn mình khẳng định nguyên tố là sai các bạn. Tức là số nguyên tố thì nó có cái dạng như thế này, những số tận cùng của nó như thế này, nhưng mà muốn biết nguyên tố không mình phải test, phải thử lại nha. Rồi tiếp tục, một cái tính chất nữa là gì? Mọi số nguyên tố lớn hơn 3, tức là mọi số mà số nguyên tố lớn hơn 3 nó đều có cái dạng, cái dạng gì? Cái số nguyên tố âm nào đó lớn hơn 3 thì nó có dạng này, anh là sẽ bằng gì bạn? Là 6k cộng trừ 1 nha. Nhưng mà nó cũng giống như cái này, tức là mọi số làm sao các bạn lưu ý nha, tức là nào, các số mà nó có cái dạng này là gì? 6k cộng trừ 1 nè ha. Chưa chắc nha, chưa chắc là số nguyên tố. Đó, tức là các bạn gặp một con số nào đó nó có cái dạng này á, chưa chắc nó là số nguyên tố nha. Đây một cái ví dụ các bạn thấy nè ha, ví dụ nè, có con số là 27 đi, thì các bạn là có là cái số tận cùng nó là 7, này số 7, nhưng mà sao số 27 này sao bạn, nó chia hết được cho 9 nha, nó cũng chia hết được cho 3 nha. 27 không phải là số nguyên tố nha. Hoặc là mình có con số gì nữa, 25 đi, 25 nè, các bạn thấy 25 thì nó bằng gì đây? Là 6 rồi nhân cho 4 nè, cộng cho 1 nè, nó đáp ứng cái điều kiện là 6k, lúc đó k bằng 4 nè ha. 6 lần 4 21 cộng 1 bằng 25 nè. Nhưng mà các bạn suy ra đây 25 sao? Nhưng mình có là 25 mà nó chia hết cho 5 nha. Như vậy thì sao? Khẳng định không phải số nguyên tố. Và các số là có dạng 6k cộng trừ 1 chưa chắc nha các bạn là số nguyên tố. Rồi các bạn phải thử lại nha. Cái ứng dụng mà số nguyên tố á, thường các bạn ứng dụng nhiều nhất á, là để các bạn sao phân tích ra những cái thừa số nguyên tố để mình áp dụng vô các bài toán sao về bội số, ước số, bội chung, ước chung lớn nhất nha, hoặc là bội chung nhỏ nhất nha. Rồi các bạn có một cái điều nữa là gì đây?
Hai số được gọi là cùng nhau. Hai số nè, nguyên tố được gọi là gì? Gọi là cùng nhau. Thì sao? Nếu mà gì ước chung lớn nhất của nó đó thì nó bằng 1. Nếu mình có là gì ước chung lớn nhất bằng 1. Ví dụ mình có sao? Con số 2 này. Ví dụ mình có số gì? Số 2 và con số 5. Các bạn thấy là 2 nó chỉ chia được hết cho 1 và 2. 5 nó cũng chia hết cho 1 và 5. Như vậy hai số này gọi là gì? Hai nguyên tố cùng nhau. Rồi, đó là một cái phần chuyên đề nhỏ nhỏ về số nguyên tố để giúp cho các bạn thuận tiện hơn trong việc mà giải bài tập nha. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây là kết thúc. Các bạn về câu bài lại nha. Chào các bạn.